Sticky rice is a Vietnamese traditional dish. It's usually for breakfast, dinner, or it's also the main dish in the party menu. It's very simple that everyone can make. Xôi gà là món ăn truyền thống của người Việt, thường là món ăn sáng, ăn tối, và cũng có thể là một trong những menu chính của bữa tiệc. Công thức làm rất là đơn giản, ai cũng có thể làm được. Ingredient: 700 g of sticky rice, 700 g of breast chicken. If you want other kind of meat, like pork, you can change it. 1 tablespoon of oyster, 3 tablespoons of soy sauce, some soy sauce, chili sauce, oyster, mushroom powder, 2 tablespoons of sugar, 1 teaspoon of turmeric powder, 4 onion, 2 lemongrass, 4 pandan leaf. Thành phần là 700 g nếp, 700 g ức gà, 1 muỗng canh dầu hào, 2 muỗng canh nước tương, 2 muỗng canh hạt nêm, 2 muỗng đường, 1 muỗng cà phê bột nghệ, 4 củ hành, 2 tiếp sả và 4 lá dứa. Nếu bạn không thích gà thì bạn có thể thay bằng heo và các loại thịt khác. How to marinate meat. Wash red chicken, marinate it with 3 tablespoons of soy sauce, 2 tablespoons of oyster, 1 tablespoon of sugar, 2 lemongrass sliced, crushed, sliced onion, 1 teaspoon sugar. Marinate it for 20 minutes. For sticky rice, soak overnight for 8 to 10 hours. Drain. Mix sticky rice with 1 tablespoon of mushroom powder, 1 teaspoon of sugar, 1 teaspoon of soy sauce, 1 teaspoon turmeric, onion leaf cut into small pieces, mix into the rice, and then put in the steamer for 30 minutes. Nếp thì rửa sạch, ngâm qua đêm 8 đến 10 tiếng đỡ ráo nước. Trộn nếp với hạt nêm, đường, nước tương, nghệ, lá dứa, sau đó cho vào nồi hấp 30 phút. You can use a special steamer or a cooker with a tray, and then use a thin towel, put on a tray and put on the sticky rice into it. Cover it, steam for 30 minutes, but each 10 minutes you open the cover and stir it to make sure that there's a sticky, like red onion and saute. Use the hot oil to pour into the salad to keep the leaf green. Dùng cái dầu còn lại của hành phi chớ dầu nóng này vào hành lá thì hành lá sẽ được màu xanh, chúng ta sẽ có được mỡ hành. The meat, wash and marinate it with 3 tablespoons of soy sauce, 2 tablespoons of oyster, 1 tablespoon of sugar, 2 lemongrass sliced, crusted, and some sliced onions. Marinate it for 20 minutes. Then heat the oil pan over. Brim it until the meat is fragrant and dehydrated. Use the chopstick to tear the chicken over the hot heat.
rửa sạch, ướp với 3 muỗng canh nước tương, 2 muỗng dầu hào, 1 muỗng canh đường. Hãy tiếp xả các khúc đặc dập, củ hành các lát, ướp trong 20 phút. Cho chảo dầu nóng lên, rim cho đến khi thịt thơm và khô. Dùng đũa xé gà trên lửa nóng. Finish. Pour some chili sauce on the top of the sticky rice. Let's enjoy it. Nào, xôi đã xong rồi, cho một ít mỡ hành và hành phi lên đĩa xôi, cũng rất là hấp dẫn. Hope you can do these meals for your family. Thank you for watching this video.